like to bring up before we go into my prepared talk. Gần tới cuối tuần thứ nhì rồi, ai muốn có ý kiến thắc mắc hay là có những cái gì muốn nêu ra không trước khi mà thầy nói pháp? Yes. So I want to share an experience from fasting. Muốn chia sẻ một cái kinh nghiệm về tuyệt thực. I always have the sinus problem. From my family has a very bad sinus. So Gia đình có cái sổ mũi. So for the past few months, I've been sneezing and have running nose frequently. Mấy tháng qua là có cái nước mũi nó chảy ra hoài và cứ hắt xì hoài. For majority of time, for 9 days, I felt that I had a flu. Mới thực xong 9 ngày thì có cảm tưởng như là bị cảm cúm. I felt miserable. The nose was stuffed or running, sneezing. Cái mũi nó nghẹt hoặc chảy nước hoặc là ách xì. So many times I said, oh, I don't know if I can continue because all my body was hurting. Không biết là có thể muốn thường xuyên nghĩ chuyện bỏ cuộc. Tại vì không biết cái cơ thể mình có bình hoàng như vậy sao mà tuyệt thực tiếp được. And then during the lunchtime, I had a little bit of the porridge soup. And then suddenly all the symptoms is completely gone and my sinus is completely clean. So you broke the fast? No, You quit? You saw me drinking that. Well, you quit, right? No, I haven't eaten after. Oh, I drank the bean sprout soup. What? I drank bean sprout soup. But you quit, right? No, I'm gonna start now again. I'm starting. Start what? Huh? Huh? I thought she quit. No. You didn't quit? I didn't quit. Oh. Wow. Whoopee. I wanted to quit, for sure. Tính bỏ cuộc nhưng đều tuyệt thực là 9 ngày. And then you still feel miserable, right? And then you had some porridge. I had the soup. The nose is still stuffed when you had the porridge, or what? Huh? I had the soup of the porridge and a few like. At the end, your fast how was your nose? So it's your sinuses. Oh, the sinus is so clean. There's no sign of running nose. Before you quit or after you quit? After. They need to know this. And then it confirms that you should quit fasting sooner. What she says is that after 9 days, his nose still pretty bad, sinus is still pretty bad until she quit. Oh, actually no. The 9th day it was already actually getting better. Not too late. We don't believe that anymore. Nói là những ngày thứ 9 bắt đầu tiến bộ, thôi nói trễ quá rồi, về xạo. How can we believe you? You just said that you quit, and then it got better after you ate. So clearly, it's the food. The relationship between until late. So I don't remember exactly when it got better. Oh, that's kind of weird. My sinus is not there anymore. It has the flu symptom is not there. The sinus problem is not there. Ngày thứ 9, không biết ngày thứ 9 là ngày trước đâu, không biết nữa, nhưng đều nói là cái nước mũi, cái mũi nó bắt đầu nó tiến bộ. Rồi sau khi mà ngừng lại rồi đó, họ uống một tí nước cháo đó thì cái mũi nó hoàn toàn nó thông. So it cleared up after you had some porridge. Is that what you're trying to tell us? I don't know if it's before or after, but I think around 9th day or after. I'm not sure. Oh my God, she still have another problem we don't know about. The memory is getting worse. Cô không biết cô nhớ là trước hay là sau khi uống cháo hay là bớt, thầy nói ôi trời đất ơi, giờ còn cái vấn đề khác nữa, chắc là cái nhớ nó lụt rồi. Okay. So the fasting is harming your memory. Today. So many problems. So you're saying you shouldn't fast, you never fast again or what? No, you should
fast so that you, because this has been going on for so long. It's going on months. for so long. How old are you? 50s? Oh. You know, what is your true age? I know it seems like 50 coming to Wei Mountain Temple, but Yeah, so I just encourage people to fast. You know, it's good for cultivation, but also you can, you know. And what did you do during your fast for your reference? This is Shanahan, and listen to her answer carefully. What did you do when you fasted for 9 days? Sleeping. Thầy hỏi cô Đại Hàng này á, trong lời thời gian 9 ngày mà cô tuyệt thực đó, cô làm gì? Cô nói là tôi ngủ suốt ngày. She slept the entire day. Every time I wake up, I feel like nauseous, running nose, headache. Thức dậy thì nhức đầu, rồi buồn nôn, buồn mửa, rồi thứ. It was really miserable. Had you meditated, it would have got a lot better on the third or I'm fourth so day weak. instead of sleeping. Thì nói quý vị tuyệt thực mà ngồi thiền nó còn lẹ, nó chữa bệnh còn lẹ hơn nữa. Tại cô này không chịu thiền, cô nghĩ nằm ngủ thôi. Okay, you're not supposed to sleep. I know some of you meditate, you sleep because for whatever the reasons. If you fought that desire to sleep, you get a lot more out of it. Tôi nói cái gì mấy người tuyệt thực ấy. Tại vì có một số người ta chưa mà ngủ gà ngủ cắt đụng là ngủ thôi. Thầy nói những cái người mà tuyệt thực mà lúc mà mệt mỏi như vậy, buồn ngủ như vậy mà ngồi thiền đó, kết quả còn lớn gấp mấy lần nữa. But it's okay. You guys are weak. Yeah, mấy người hèn yếu. So it's not much. We cannot expect much from you. See, even for the weak and the non-believers, the people lacking faith and resolve, you still have some pretty good, decent results. Thì quý vị thấy những cái người mà tâm yếu, mà thiếu cái ý chí vẫn có kết quả, thường nó chậm tí vẫn có kết quả. Yes, question. Master, when you say sleep, does that include sit sleep? Does that count as sleeping or meditation? When you sit sleep, was it in full lotus or straight legs? Full lotus. If you sit sleep in full lotus, it's much better than sleeping with your legs stretched out. Cái việc ngủ ngồi đó mà nằm xếp bằng lại nó tốt hơn. When you fast and you need to sleep, I would cross my legs. Even you sit or you lie down, crossing your legs is far better than stretching your legs. Okay, so you have more results, better results. Okay, any other questions? All right. Well, congratulations. I guess healthy sinuses. I assure you, it won't be long before they come back. But the nice thing about it, there's one way to alleviate that problem. Thầy nói cái sổ mũi nó sẽ trở lại, mà ít nhất cổ này cô biết là có cái phương pháp để trị nó được. There's a way to address it through fasting. Okay, and next time instead of sleeping, try and meditate. It might go away more of it. It will get much more improvements. Sau thay vì ngủ gật cả ngày như vậy, thì ngồi thiền nó sẽ có kết quả còn lớn hơn nữa. Alright? It's okay. Some people it takes many iterations. Nhiều người phải cần nhiều lần mới thấy được. Alright. Anything else? Các muốn nói gì nữa không? I highly recommend it. I think Wu Yin is coming out from her fast. Ngày mai. Tomorrow night, she's coming out her fast and she look forward to her talk tomorrow night. Tối mai nói chuyện. Bữa nay không có ăn không nói đâu, mà ngày mai ăn mới nói. She says, I refuse to talk right now. I want to wait until tomorrow when I start eating, now I talk.
Nói bữa nay còn tuyệt thực nhất đừng cấm khẩu, tịnh khẩu. Ngày mai bắt đầu ăn tôi mới chịu nói. Yeah, okay. Shall we continue with our Master HuiHai's Shastra? Mình tiếp tục bàn về cái bài luận án của ngài HuiHai. On slide 23, tấm 23, he says, by samadhi you give rise to no thoughts when faced with states, thereby making them impervious to the 8 winds, that is to say, impervious to gain and loss, calumny and eulogy, praise and blame, sorrow and joy. All right. Với trong cái định đó thì cái vị gặp một cái cảnh giới bên ngoài đó, gặp cảnh giới, gặp cái gì đó, bất cứ cái cảnh giới gì nó xảy ra, cái tâm quý vị nó có khởi lên một cái niệm gì cả, gọi là định. Okay. Vì gặp bất cứ cái trường hợp nào, tâm quý vị không khởi bất cứ cái tư tưởng nào hết á, thì quý vị không bị ảnh hưởng bởi cái bát phong. Bát phong là nhà thiền rất là nổi tiếng cái quan niệm bát phong này. Bát phong là gì? Là 4 cái cặp mà khiến con người đời nó hay dao động cái tâm của họ. Là 4 cặp gì? Cặp lợi với là lỗ. Cặp thứ nhì á là được tiếng thơm hoặc là bị tiếng xấu. Okay. Cặp thứ ba đó được khen hoặc là được người ta được khen hoặc là bị người ta chỉ trích. Cặp thứ tư là đau và lạc, khổ và lạc. Alright. So what the Venerable HuiHai is saying is that when you're in samadhi and something happens to you, face a state, meaning anything happens to you, you come in touch. When you face with any type of situation. When the Chan school, they talk about state, meaning that you are confronted with something you need to, or anything that happens that you're confronted with, you come into contact with. Cái cảnh giới đó, cái nhà thiền dùng danh từ rất là nhiều. Cảnh giới có nghĩa là cái vị bất cứ chuyện cái gì xảy ra mà cái vị phải đối phó với nó, phải đương đầu với nó. Okay, that's called a state. Okay. For example, you sit there and someone walks by. Okay, that's a state. Mình đi ngang, you see someone walking by, that's a state. Mình ngồi đây mình thiền, mình thấy người ta đi ngang qua là một cái cảnh giới. Anything that happens is called a state. Okay, bất cứ chuyện xảy ra cái gọi là một cái cảnh giới. Vì trong định, thành ra khi mà cảnh giới nó khởi lên, nó xảy ra, cái vị không sinh một cái niệm nào cả. What happens is that when anything happens, when you confront with something, you face with something, you don't give rise to any thoughts. You have no thoughts. That means you are in samadhi. Your mind is empty, devoid of thoughts. No matter what happens, no matter what your sense organs are registering, are bringing in, you don't react to it. Okay. Nói cách khác là khi mà quý vị trong định đó, bất cứ chuyện xảy ra, bao nhiêu cái cảnh giới, cái lục trần nó được thâu tập vào trong đó, cái tâm của quý vị đó, thì tâm quý vị nó không khởi lên bất cứ một cái niệm nào cả, mới gọi là cái tâm là tâm không. Có nghĩa là quý vị không có cái phản ứng, meaning that you don't react to it. Okay. All right. And because you don't have any thoughts, that's why you are not affected by the 8 winds. Vì cái vị tâm vị trong định, cái vị bị bát phong nó thổi thì cái vị không bị ảnh hưởng, không bị dao động.
The Chinese are saying you are swayed by the when the eight winds blow. Có nghĩa là cái vị người Tàu có cái câu là khi mà bát phong nó thổi đó thì cái vị bì nó người cái tâm nó bị dao động. Bát phong là cái gì? What are the eight winds? Là the four pairs of opposites, diametrically opposite, gain and loss. Okay. Bốn cái cặp này là nó đối diện với nhau, nó tương phản với nhau. Fame and infamy. Okay. Eulogy, I'm not sure. I don't know. It's a praise. It's actually, I think it means fame, and I prefer to use different words. It's clearer. Eulogy is to praise, or to, you say maybe fame and infamy. So these 8 pairs here are what 8 pairs of things that make affect the people who are scattered. Okay. 4 cái cặp này là những cái chuyện nó xảy ra mà khiến tâm chúng ta, cái người mà không có định, cái người mà tâm tán loạn, họ bị dao động. Okay. Họ bị ảnh hưởng, they influenced by these 8 winds. Họ bị bát phong này nó thổi, thành nó bị dao động. The wind blows them and they're swaying in the wind. Bát phong nó thổi thì khiến người ta như cây sậy, nó quơ trong gió. Whereas if you have samadhi, the 8 wind blows, you are unmoving. Ngược lại, khi mà quý vị có định đó, thì bát phong nó thổi lên đó, quý vị sẽ không có dao động, không có nhúc nhích gì hết. Thì bát phong là cái nào? So what are the 8 winds? Okay. Gain and loss, lợi và lỗ. Okay. This is the first pair. That is the biggest problem for most of us. Cái cặp này, lời với lỗ này là cái vấn đề lớn lao nhất trong cuộc đời của chúng ta. Đồng ý hay không đồng ý? Okay. We are proud of ourselves. You go to school, we learn, we acquire experience in order to acquire gain and avoid losses. Yes or no? Quý vị nghĩ đi coi. Cái vấn đề giáo dục của mình đó, là mình học hỏi, mình đi huấn luyện, mình đi làm việc để cầu cái lợi mà tránh cái lỗ. Okay, that's our driving force in life of a normal person. Cái người bình thường người ta như vậy, ta cầu cái lợi mà ta tránh, ta sợ cái lỗ. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Cái bát phong, cái tám phong nó thổi tới không phải dẹp lép hết đó thầy. Thổi tới là bật ngửa xuống. Okay. Nó thổi là mình dao động. Okay. Hạng như ngồi đó, ngồi thiền một cái tư tưởng nó khởi lên, nói bây giờ nó số nó bây giờ có nhiều tiền lắm, lập tức chạy đi mua cái vé số, phải đứng dậy đi chạy đi mua vé số để mà trúng được cái số độc đắc thì đỡ khổ lắm. So for example, you're sitting and meditating, and then the thought arises. Your RAS feed says now the super lotto is $1 billion. So he said, "Oh my God, I better call my wife and make sure she stops by the 7-Eleven and get some super lotto tickets." Yes or no? I remember not long ago, a couple months ago, maybe last month or something, the super lotto is like $1 billion. And I think our temple too,
have a pool, and you went around and collected money from everyone, and did you win anything? No. But the chance to win that something like that is so attractive to all of us. Me included. Okay. Thành cái gì thấy cái chuyện mà lợi lạc khiến con người ta dao động. And so when you see gains, especially big gains, we try to go for it. Thành cái mình thấy những cái lời lớn đó, ai cũng bị dao động. Yes, bigger gains. Yes. Oh no. What is your threshold? For me, it's $20. Anything more than $20, I move. Cá nhân thầy cái gì mà hơn 20 đồng thầy động đậy ngay lập tức. Below 20, I'm not interested. Dưới 20 đồng. Yeah. So I have a lot of envelopes, red envelopes. Có nhiều cái bao bì thư mà hệ thống tàu tôi cho bao bì thư như vậy, bao đỏ vậy. Trong đó cái cộm $1 nó cộm 5, 6, 10 lần luôn, nó dài cộm mà. So they put a $1 bill in there and they roll it up. I don't move by those the thickness of red envelopes anymore. Lúc đầu á, lúc mà mới ra Hoàng Pháp á, thì thấy mấy cái bao dài mừng lắm. Chắc bữa nay được nhiều tiền đó. 10 năm sau 10 năm biết mở cái bao đỏ ra toàn 1-2 đồng không à. Thành ra bây giờ phải cái bao mỏng mình mới thích. Now I look for the thinner red envelopes. Okay, gains. Yes, I get moved by gains. Thầy chấp nhận, xác nhận với cô Quả Ngân rằng thầy cúng mà nhiều thì thầy mừng nhớ sợ lắm. Okay, đồ bây giờ biết nhìn cái bao bì thơ thì biết ngay nó bao nhiêu trọng rồi. Alright, what about losses? Còn lỗ thì sao? We avoid losses like the plague. Yes or no? Cái lỗ là ai cũng sợ, giống như sợ như là ghẻ vậy đó. Yes or no? Oh my God! How can you stand it? How could you be willing to go into a loss? Tại sao ai mà khờ đến độ mà chịu thiệt thòi, chịu lỗ được? It's uncool. It's not very smart to suffer losses. Người ta mà bạn bè cái vị mà nghe cái vị nói là bị lỗ lã là người ta cười ngất đầu, đúng không? Phải không sư cô Hiền Độ? Già rồi mà còn bị thiệt thòi, cái cả 100 tuổi vẫn chưa học hỏi gì hết. I told Ven Vô Xiển Tu, if her friends hear that she's suffering losses, they'll laugh their heads off because they say this woman is 100 years old, she still has learned nothing yet. Nghe có được không? Hiền Độ nghe có được không? She even can't hear anything I say. Không nghe rõ hả? She's laughing, she's smiling, so you can tell that she's not getting the. She can't hear very well back there. All right. Well. All right. And what about some people are much smarter? Có những người ta thông minh hơn nhiều. Some people are much smarter. Có những người thông minh dễ sợ lắm. These cultivators are very, very well informed. Mấy cái người tu hành này họ biết cái pháp. They understand the Dharma. They know that it's very important to create blessings. As Master YongHua says, some of my colleagues says. Có người nói, Thầy Vĩnh Hóa dạy là quý vị chúng ta phải tạo phước. We create a lot of blessings. Okay? So that's borrow money to make borrow from so you make offerings to Master YongHua, and then when you need money, you go to other people to ask for money. Okay. Thế nó thầy
Thì có I have the system where I give my left home people stipends so that they don't have to ask for money for small things. Cái hệ thống thầy á, thầy cho mấy người xuất gia trong thầy á, là số tiền túi. Tại vì trong cái thành phố quý vị có nhiều cái đồ họ cần dùng lắm. So in the city we need a lot of personal things, whether it's Q-tips or your special toothbrush or whatever. Trong cái vị biết nhiều cái người có những cái nhu cầu cá nhân chẳng hạn, ta cần cái bàn chải đặc biệt của họ, hoặc là cần cái bông cái đồ ngoáy lỗ tai nào. So I give them some money. The people I plan to invest in. Mấy người mà thầy nghĩ là tôi muốn đầu tư cho tụi nó, okay? I give them money, thầy cho họ cái tiền. So and then in turn they very smart. They said, this is money. So this is my chance to make offerings to Shipa Jewel. So they gave it either, they may give it back to the temple. Họ nói bây giờ cái cơ hội mình quý lắm. Mình có tiền nữa, mình cúng cho cái Tam Bảo, cúng lại cho chùa. Nó cúng lại cho chùa, cúng lại cho thầy. And then when they need to, they need something, hoặc là khi nó cần cái gì đó, or they have craving or something, hoặc thèm ăn gì đó, they go to someone else in the temple and say, I have a craving for this. Can you get it for me? Nói là tôi thèm ăn cái này, tôi cần cái này cái nọ, mua giùm tôi được không? That's pretty smart. Mấy người thông minh dễ sợ. So they create more blessings because they get the money and they donate to the temple. Cái người thông minh dễ sợ, họ cúng dường như vậy là tạo phước nhiều. And then they rob from the smaller guys, ăn cắp mấy người lợi dụng mấy cái người khác. Okay, so that they figure out the net gain is that, yeah, you owe this person a little bit, but you get a lot more out of these blessings here. And therefore, the overall, I gain so much out of it. Thằng người ta khôn vậy, ta tính toán hay vậy sao? Ta nói là tôi mà làm như vậy đấy, thì cái phần mà tôi cúng cho chùa, cái lợi nó lớn hơn. Còn cái phần mà tôi mà cúng, mình lợi dụng cái người mà trình độ thấp, người ba xí lố cố đó, thì mình nợ nó tí không sao hết. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Thầy Hiền Trì nghĩ sao? Bao giờ nghe cái chuyện như vậy chưa? Có hả? Có thấy luôn hả? I asked Master Chien, what did he think? He said, I saw it. Cái đó mình thấy là hành động như vậy không có đúng. Tại sao không đúng? He says it's incorrect. That's improper. Cái người xe lố cố tự động họ đưa cho mình, thì mình nhận. Còn cái này mình đi, hòa thượng đặt là gì đó, đói không có cầu duyên, đi cầu duyên, đi skim, đi phan duyên, người ta cúng, đó không có đúng. Mặc dù cái phước hôm nay mình có, nhưng mà mình lấy của người khác thì không có đúng. He says it's incorrect. It's incorrect to Master YongHua's teaching. Even when you don't climb on conditions, just because people like you or respect you doesn't mean you take advantage of them. Người ta thương mình, người ta thích mình, người ta ủng hộ mình, không có nghĩa mình lợi dụng người ta. Cái đó gọi là lợi dụng. Okay? Lý dụng, right? The Chinese word is to take advantage of people. Okay? So what does it mean? Whatever you take advantage of people, that money there is tainted by the amount you put it in, the amount you donate. Nói cách trắng trợn là cái vị lấy tiền mà cúng như vậy, tưởng lời không có đâu. Cái phần cái vị mà lợi dụng người ta là nó làm cái thiền đó nó bị ô uế luôn nè. Whatever you donate to the temple is tainted by what you take advantage of others. Is that clear? There's no gain whatsoever. You can cultivate until aeons after aeons. It's not going to help you create any more benefits. Why is that? Nó thẳng luôn á. Mấy cái người mà tính toán như vậy đó, tu cả ngàn kiếp, cả triệu kiếp nữa không có tiến bộ được, không có phước vậy. Tại vì cái phước mà đi lợi dụng người ta, cái hại lợi dụng người ta như vậy đó, là nó ác luôn cái lợi bên kia nữa.
Okay, it's not very smart. Cái đó là nó thiếu cái sự sáng suốt vậy. It's too smart for your own good. Cái này gọi là tính toán quá này, too calculating. Okay? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? We discuss anything. We don't, cái này nói gì mình cũng đem rồi mình nói hết. We don't try to paint a rosy picture to you. We are superior cultivators and so forth. Chúng tôi không có giấu giếm những chuyện này, không đem là trình bày cái gì một cái hình ảnh mà cái chùa chúng tôi là dân gọi là chân tu. We are true cultivators. We are superior cultivators. No, we have a lot of problems. Chúng tôi tu có nhiều vấn đề dễ sợ lắm. Okay. If you don't bring it out, it keeps on. The problem persists. Không đem ra nói thì nó tiếp tục nó cứ tồn tại. You want to hide it? I respect your decision to hide it, but this is not very healthy if you want to cultivate. Thì mình muốn giấu thì thầy cũng nói cho nên people request me not to bring up certain things. I have no problem doing that, but this is excessive calculating. Cái này là tính toán quá đấy. Okay, that's very very stupid. Cái này nó ngu không thể tưởng tượng được. You think they're smart, but actually it's the most stupid behavior for cultivation. Cứ nghĩ là mình thông minh tính toán, té ra cái hành động như vậy là hành động nó ngu si một cách kỳ lạ. Alright? Next pair. Infamy and fame. Bad reputation and good reputation. Là cái tiếng xấu và tiếng tốt. We live in society. Mình sống trong cái xã hội. Therefore, other people's opinions matter to us a lot more than we like to admit. Mình sống trong cái xã hội chung chạ với người ta thì cái tiếng tâm của mình, cái tiếng tốt, tiếng xấu mình nó ảnh hưởng mình nhiều hơn mình có thể mình sẵn sàng công nhận cái chuyện đó. Yes or no? Our reputation, our fame, our infamy really affects us deeply. Cái tiếng mình tốt á, nó ảnh hưởng mình, tiếng xấu ảnh hưởng mình dễ sợ. Alright? Like it or not, this is who we are. Cái bản tính mình là như vậy. Agree, disagree? Okay. And I remember personally, and not too many years ago, 5 years ago at most, I have such a bad reputation. And people are just so critical of me personally. Cách đây không bao lâu, có 5 năm thì phải, người ta chỉ trích, ta chê bai, ta chửi bới trên đầu thầy nữa. Okay. To the point where someone reported to me, one of my students reported to me, my ex-students reported to me. Mọi người lúc trước tới chùa, bây giờ không còn tới chùa nữa. He says, I went to the big temple in up north in California that you used to go to. Nói tôi tới cái chùa mà lúc trước bình thường tôi tới đó. And I walk in there when you weren't there. Tới đó lúc mà thầy không có lên đó, because I wasn't there anymore because that big temple ceased inviting me there because of a bad reputation. Cái chùa lớn đó, nhà chùa lớn nó không có mời thầy lên nữa tại vì tiếng thầy xấu á. And they said, this guy said, he says, how people looked at me, they look at me as if I was a leper. Ông nói, cái người ông kể, ông nói là người ta nhìn tôi giống như là nhìn người ghẻ lỡ, nhìn cái thằng tồi bại không thể tưởng tượng được. Okay? So it affects how people look at us, think of us, affect us a great deal. Thay nói cách khác, cái người ta nghĩ mà tốt xấu đối với mình nó có ảnh hưởng rất là lớn lao. Alright? That's
the mass. When you talk about fame and infamy, it's a lot of people. The next group, the next pair is praise and blame. Cái tiếng danh thơm, tiếng xấu, tiếng tốt, tiếng xấu đó là nói trong cái đại chúng, nói nhiều người lắm. Còn cái cặp thứ ba đó là khen với chê. Third one is praise and blame. It has to do with personal, one person, face to face, or this one person. Rồi cái cặp thứ ba này là về cái cá nhân, người ta khen, người ta chê mình. Okay, so this also has a great impact on us. Cái chuyện mà người ta khen chê đó trước mặt mình, it's personal, face to face, especially face to face. If you want to praise you, oh no, I'm not like that. Người ta khen mình khoái dễ chờ. When they criticize you, you feel as if how could you? And you break up relationships, friendships. For example, people tell me often in the temple, people come and say, "Oh, I brought some food to the temple." Trong chùa mình người ta kể đó, ta đem đồ ăn tới đặc biệt, special food. They cooked or they brought to the temple, mua cúng dường hoặc là tới nấu với chùa. And they come to you and they said, Would you mind trying this for me and tell me how how you like it? Tới nói yêu cầu người ta là nói thử dùng cho tôi biết là ngon là dở. What for? Because it helps me improve. So that either I buy some more of this or I change the way I cook. Thì như vậy tôi sẽ đổi cái cách mà tôi nấu ăn hoặc là tôi sẽ mua cái chỗ khác nó tốt hơn. And then if you happen to tell them it's good, they're very happy. Mà nói mình mở mình khen người ta mừng dễ sợ. Nothing happens. Okay, cái chuyện xảy ra hết. But when you say, it needs a little bit more salt, có người lỡ dại mở miệng ra nói là cái đồ nó hơi lạc một tí. Or they walk by in some master hiển trì hoặc đi ngang tới thầy hiền trì đó, take a bottle of soy sauce, lấy cái chai xì dầu đổ vào cái tô. He said, "Oh my God." And he was so offended. Mình mà chê người ta một cái là người ta từ mình luôn, không thèm nói chuyện mình luôn. Happened at our temple. Okay. Yeah. So the praise and blame, we sometimes react very violently to that. Thành như khi khen với chê, mình có cái phản ứng rất là mạnh. And finally, pain and joy. Cuối cùng thứ tư đó là đau và sướng. Pain. Who likes pain? Raise your hand, please. Ai thích cái đau đớn, giơ tay phải coi. Teo Sinim, you like pain? No. Hỏi sư cô Đại Hàn có thích đau chân không? Leg pains? No leg pains? Yeah, you like pain, huh? Yeah, okay. Anyone else likes pain? Có ai thích đau không? Raise your hands, please. You like pain. What kind of pain do you like, sir? Cái ông nào thích đau, hả? Leg pain, thích leg pain. You like leg pains? Why you like leg pains? Tại sao thích cái leg pains? Why? He refuses to use a microphone. The other ones are so embarrassed. This guy here, that's not. Give him a microphone. They all sat there. So. He says here, when the legs are in pain, the mind calms down. Cái chân nó đau, cái tâm mình nó lắng xuống. So you like it. So you're willing to pay the price to a leg pain to pacify your mind. Ông này sẵn sàng nhận cái chân đau chân để cái tâm mình nó lắng xuống. It doesn't sound right, does it? Someone said, didn't he say the opposite? Didn't he mean that? It should be the opposite.
đáng lý phải nó ngược lại chứ ha. Sao kỳ dữ vậy? Everyone is afraid of leg pains. Ai cũng sợ, except for this gentleman. Cái ông này không sợ thôi. Different strokes for different folks. Okay. Có người thích như vậy. Okay. Have you tried a whip? Flatulation? Flatulation? Hoặc là đánh. The Catholics have that. They beat themselves. Người Công giáo ta đánh, lấy cái roi ta quất vào người. You know that? That's a form of practice. Yes, sir. Well, he says, I'm the one who makes offering of the stipends to you, and then pick the old nun's pockets to satisfy my urges and my needs. So you like to repent. Okay, 10 Ave Marias and praise the Lord, and then you're forgiven. Okay. Anyone else? Có ai có muốn nói gì nữa không? Okay. What about joy? Hoặc là cái lạc là sao? We reject pain and seek pleasure. Okay. Joy here, I think is better. Translation would be pleasure. Là mình tránh cái đau đớn và mình tìm cái sung sướng, cái khoái lạc. That's what life is about, isn't it? Isn't that part of being happy? Cái này không phải là mình tránh khổ mà cầu cái lạc, cái đó không phải là cái hạnh phúc không? Yes or no, ma'am? Right? We hate pain and we say, oh, this is, I feel so bad, and can I feel better? That's right there. Đó là mình cảm thấy khổ sở mà mình muốn được cái khoái lạc đó. Yes or no? Questions? Ai thắc mắc gì không? It's kind of uncomfortable to reveal these things because actually that's how we are, isn't it? Quý vị thấy không? Mình nói những cái chuyện này nó khó tính lắm, khó chịu lắm, tại vì nó đang chỉ vào những cái tật xấu của mình. It points out all our bad habits. It's much easier to talk about happiness and pursuing fame, pursuing profits. Mình nói pháp mà nói về cầu cái lời, cầu cái danh tiếng, pursuing success, cầu cái sự thành công, okay, and rising from failure, hoặc là mình từ cái thất bại mình trở thành thành công. It's much more popular, isn't it? No, nhiều người thích nghe hơn. A lot more people would like to hear about it. I tune into Joel Osteen. Yes? Is it Osteen? The great preacher, TV preacher, evangelist. Tối, Channel 2, I think. Okay? Yes? She knows what I'm talking about. You don't know? Oh, you poor soul. You poor soul. If you have nothing to do 2 or 3 in the morning, 1 or 2 in the morning, turn to channel, one of the channels there. And this is very handsome young gentleman, in his 30s only, and he's dressed impeccably. And he says, for you 100,000 followers in my stadium, I'm talking to you about success. I talk to you about, the will of the Lord will bring you
the promised land where you be happy. Okay? You have no more failures in your life. Okay? Mấy cái bên đạo Thiên Chúa giáo có 100 người tối trong tivi nó lên nó là 100 người coi đó sư cô. Nó nói là tôi là đang dạy quý vị về cái hạnh phúc, tôi dạy quý vị về cái sự thành công. Okay? Để cuộc đời quý vị không còn sợ thất bại nữa. Okay? You don't have to fear failure anymore. Okay? And then you have the camera tool pans in, cái máy nó quay về. You have suddenly you see a pair of young people impeccably dressed, beautiful dress, holding hands and looking so happy. Truyền hình nó quay một cái cặp trẻ, vợ chồng trẻ, như vợ chồng với nhau thì phải đẹp, mặc áo quần sang trọng, hai người đều cười mắt là tươi rói, cầm tay nhau rất là hạnh phúc. That's what people want to hear, want to see. Người ta muốn thấy những chuyện như vậy thôi. No one wants to talk about what we talk about tonight. Tối nay nói cái chuyện mà bát phong không ai muốn nghe. We talk about 8 winds, no one wants to hear about it. It's too ugly. Tại vì nói cái bát phong á, nó xấu xa quá. Agree, disagree? Can't we have something more pleasant to talk about? Nói Pháp phải nói cái chuyện này nó thoải mái hơn tí. So what does my teacher have to say? Ngài Thiên Hóa Ngài nói sao? About these 8 winds. Ngài nói gì về cái bát phong này? Đệ tử Ngài Thiên Hóa biết không? Cái Như Thị có biết không? I asked Master YongHua disciple, do you know? Ngài nói sao? Ngài dạy sao? My master says, my Chinese teacher says, number one, take a loss. Thứ nhất, chịu cái thiệt thòi. That takes care of the first pair. Đó là cái cặp đầu tiên, là lời với là lỗ. Mình nhận cái lỗ. We accept the loss. We seek the loss. He takes a loss all the time. Ngài Thiên Hóa chuyên môn chịu cái thiệt thòi. He says, I take a loss so that someone else can gain, can have the gain. Okay? Mình lỗ thì để người ta lời. Hay không cô Quảng Ngân? Dễ sợ thấm thí không? Tôi lỗ để cô lời. I take a loss so that you gain. Isn't that wonderful? You're a monk. How can you insist on making gains so that if you gain and someone is losing, mình đang lợi thì người ta đang lỗ. Yes, it has to come from somewhere. So my master, beautifully, he says, I take a loss. You should learn to take a loss. Ngài có Ngài dạy mình nên tập chịu cái thiệt thòi. Stop looking for profits, gains. Đừng tìm cái lợi hoài. Sick. A sickness. Cái đó là bệnh hoạn. Mental sickness. If you practice that, you see that it's so beautiful. Khi tập như vậy, tôi thấy nó tuyệt vời, không thể tưởng được. I hate to say it, but you come out ahead. Thầy nói cái việc như vậy thiệt ra là mình hưởng lợi. You come out ahead, you gain by intentionally taking a loss. Mình lợi bởi vì mình cố ý mình chịu cái thiệt thòi. Okay. Questions or comments? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? That's what my master says. He says, he's the only teacher I met who taught me that. Đó là người thầy duy nhất mà dạy thầy cái bài học như vậy. Okay? I met many other eminent monks,
Thầy gặp biết bao nhiêu thầy khác. I read the teachings, đọc những cái sách của họ. Okay, and everyone talks to you about what you want to hear, gains and profits and happiness and so forth and comfort and pleasure. Những người kia nó toàn nói chuyện thành công, nói chuyện về lợi lạc, nói chuyện về sung sướng, nói chuyện về hạnh phúc. The Masters talk about, hey, take a loss. Ngài Điển Hóa, Ngài duy nhất mà nói, take a loss. You know what? I tell you this. You go home, you look at your husband, you say, I'm going to take a loss today so that you can gain. You know what's going to happen? He'll love you more. He'll be eating off your hands, let me tell you. Because no one else, no other woman will do it to him, for him. Thầy nói, mấy cái người phụ nữ quý vị về nhà tối nay nói bây giờ tôi sẽ cho chồng tôi cái lợi. Quý vị biết không? Như vậy chồng quý vị là nó mê quý vị tít thò lò. Tại sao vậy? Không có người phụ nữ nào mà dài như quý vị hết đó. He says, what a stupid woman. No one can be this stupid towards me. I want to hang on to her. She's a keeper. Because no one would be that stupid, would take losses for my sake. Không có người phụ nữ nào mà ngu đến độ mà mình sẽ thắng đạn chịu thiệt thòi, lỗ lã để cho chồng mình. Only woman. Well, except for maybe 2 or 3 more of you. Huh? How about that? How about you husbands and boyfriends? You think you want to get married? I would do that to your girlfriend. Let me take a loss for you. I dare you find anyone else who wants to marry you. And he's willing to take a loss for you. What? What's so funny about it? And most girls would say, what a stupid man. I'm going to find someone who's smart because he has this kind of mindset. He can make a lot. He cannot make any money in the real world. Okay? Okay? My master is fascinating. He says, take a loss. Ngài thì có dạy hay vậy sao? Lỗ đi em. Chịu lỗ đi em. Alright? What about infamy and fame? Và về cái tiếng tốt, cái tiếng xấu là sao? What to do about it? What does he teach? Ngài dạy cái gì? Many of you have been listening to his teachings. What do you think? What about his teaching that's applicable here? Quý vị như người đã nghe Pháp Ngài Điển Hóa đã lâu năm, và khuyên cái việc nghe Pháp đã hoài. Và cái việc nghe Pháp bây giờ hiểu cái này, cái Pháp gì nó trị cái bệnh này. What does he teach that will fix this problem, the second pair, infamy and fame? Right. Chân Phong, you from the other side. What did he teach you? What did your teacher teach you? What did your teacher's students teach you? Cái ông này là từ bên phía gần như là cô Quảng Ngân đó, gần những cái hàng xóm đó. Okay. Cái phía kia họ dạy cái pháp gì? He's so hungry, he says, I can't wait to eat tomorrow. Nhưng đói bụng quá rồi mà thầy hỏi bác sĩ nghĩ là chết con rồi. Okay. Thinking requires sugar to the brain. Suy nghĩ cần thôn đường dễ sợ. He was smiling this afternoon. Chiều này nó hăng hái dễ sợ, nói chuyện cười tét khoe tét miệng. Now I ask him a question, also he has no energy left. Chiều này thì làm việc hăng hái, cười toét rồi nói chuyện giả lả, khéo léo dễ sợ. Khi mà tới mà phần mà thầy hỏi một cái là I feel so bad. I have no energy. I can't even talk. Hết hơi. He says, don't justify yourself. Đừng có đính chính. Người ta chửi kệ người ta hiểu lầm kệ người ta. If they insult you, don't justify. If they misunderstand you, don't justify. If they beat up on you because they misunderstand you, don't justify. Người ta đánh mình, ta hành hạ mình, ta hiểu lầm mình không nói gì hết. Chấp nhận chịu, cam chịu. You can do that. You'll be impervious to the second pair of 8 winds. Những cái việc làm được không thèm đính chính đó. You know, I learned about, this is one thing I struggle so much.
Quý vị biết không? Nói thành thật, thú thật cho quý vị, cô biết á, là cái mà không đính chính là thầy khó chịu dễ sợ. I struggle with this so much. I said, you know, I love Master YongHua, but this thing, I don't know about this. You know, thầy nói, tôi phục cái pháp Ngài Tiến Hóa dễ sợ lắm. Cái phần mà không đính chính á, mình thấy nó vô lý. I found it so illogical. I struggle so much. 5 năm trước, 5 năm trước nó chửi mắng thầy, ôi thôi đâu có sao mà hiểu lầm tôi dữ vậy? Oh my God, I'm not a bad guy, I'm not evil, I'm not a monster. Người ta hiểu lầm mình, sư cô biết không? Người ta nói thầy sao mà độc ác mà cộc cằn như vậy. Mình nói mình đâu phải cộc cằn đâu, thì là một cái người ta hiểu lầm mình. Ông sư phụ nói là mày không được đính chính. Thôi kệ, nó bỏ chùa đi, mình chịu sao bây giờ? So what happened is that people say, Master, he has such a violent temper. I never saw a monk like that with his face when he's angry. It's so scary. And they told each other. And you know what? Many of them never came to the temple ever again. Good riddance. Biết bao nhiêu nó bỏ chùa, thầy mừng dễ sợ luôn. But it hurts here. Để cái tâm nó nhói. I'm still struggling, I admit to you. Nói về tim nó cũng khó chịu. I still feel there must be a better way. I promise Master YongHua I will find a better way on this eventually. Thầy hứa quý vị, trong tương lai sẽ có một cách thầy tìm một cái biện pháp hay hơn là mình nhẫn chịu, mình không đính chính. Mà khi mà tới đó rồi mình chỉ chịu khó, mình không đính chính thời gian từ ra sao. So I said in the future I promise I will try to best him by finding something else better than not justifying yourself. Until then, I will promise I will not justify myself. Mà chưa tìm ra được thì mình phải xài cái đó, because it's the best one I found so far. Cách hay nhất mà thầy thấy được. It's so beautiful. It clears out all the bicycle people we don't want to deal with. Mấy cái người mà bicycle cố mà mình muốn tới chùa nữa, nó thấy mình đinh chính, nó bỏ nó đi hết. Mừng dễ sợ luôn. Why are you making noises, boy? Huh? Don't you compete with me? Huh? Anyway, praise and blame. Khen với lại chê. Okay? There's no problem here. It's no, it's đâu có vấn đề đâu, right? You can all handle praise and blame, right? Các người ai cũng dễ dàng đối phó với là khen với chê, right? It's no problem. It's nothing special about it. And pain, pleasure, và đau với khổ với lạc. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Nothing, is no special handling required. It's you know what to do with it already. But I found that Master YongHua's teaching, the first two things is so fascinating. And đối với quý vị biết không, thì I consider myself so lucky to be exposed to that, and I struggle with it. I admit I struggle with it for decades. Thì quý vị biết không, thầy từ coi mình may mắn dễ sợ gặp cái pháp ông Tiến Hóa cách đây 20 năm trời mà không hiểu, mà mình cứ when I face with infamy and fame and gain and loss, and and he struggled so much, those things came back. Trong quá khứ lúc cái khó khăn khi mà bị tiếng xấu rồi hoặc tiếng tốt, hoặc là cái lời với lỗ đó nó xảy ra, cái tâm mình khó chịu lắm. Điều nhớ cái đó thành ra mình đỡ từ từ. Okay? Anyone has anything to share for pain and pleasure? Praise and blame? Any special strategy you may have learned from someone else, from the Catholics, from the Hindus, from Tibetans, or whatever? Những cái vị những người ngày tối hôm nay tới đây nghe pháp đó, có thể cùng chia sẻ với chúng tôi cái việc học cái pháp gì đặc biệt từ người Tây Tạng, hoặc là người bên Ấn Độ, hoặc là bên Thiên Chúa giáo về cái khen chê với là khổ với là sướng. Anyone? We open-minded. It's not, it's the Dharma has no labels. Cái pháp nó không có
Mình không cần phải nói là Phật pháp hay là Thiên Chúa giáo hoặc là Hồi Hảo nữa. It doesn't matter. Whatever that works for us, it helps us become a better person. Okay? We should use it. Cái pháp gì nó khiến chúng ta tiến bộ, khiến chúng ta trở thành con người hay hơn, tốt hơn thì nên dùng. Không cần biết nó là Phật pháp hay là không phải Phật pháp. Makes no difference. Hoàn toàn có sự phân biệt ở đó. Okay? So in general, in closing, the 8 winds here occur. The 8 winds agitate you, move you. Thành nói tóm lại, cái bát phong này nó khiến tâm quý vị nó dao động, khiến ảnh hưởng được quý vị. Vì why? Because ultimately of your discriminating mind, vì cái tâm phân biệt của quý vị. If I do this, I gain this. If I do that, I lose a little bit. But overall, it's pretty good. That's discriminating. Tính, tôi làm cái lời này, làm cái này lỗ này tí, nhưng đều thiệt ra cộng lui cộng tới lại nó lời. Cái đó là tâm phân biệt. Can you see that? When your mind is constantly discriminating, you're always affected by the 8 winds. Nó qua nó lại, nó không tránh được cái vấn đề căn bản. Ok, quý vị bên cái đường ray xe lửa bên kia, cái gì đó có như thị đó. Mình dùng cái tên nó nhiều quá thì có tưởng mình chỉ trích người ta. Okay. Your mind discriminating, you are affected by the 8 winds. Cái tâm quý vị mà tính toán so đo đó, thì quý vị bị cái bát phong nó thổi là lắc lào như là cây sậy. You shaking in the 8 winds like a what is it? A reed, like what's that thing that shakes in the wind? Huh? Thank you. The thing that we see when you drive on the freeway. Okay. Yeah. All right. The clouds we see in there. All right. Bài học này nhớ bớt phân biệt đi. Discriminate less. Yes, it's true, you're gaining. Okay, but it's also suffering. And you also entrapping yourself. Đúng, cái vị tính cái lời thiệt sự có lợi thiệt. Nhưng điều cái lời đó nó đem cái sự ràng buộc cho quý vị. And ultimately, you have the greater gains, you have the greater fame, you have the greater praise, you have the greater pleasure because you stop discriminating. Và nói tóm lại, cái vị sẽ từ tu sẽ hiểu rằng mình bớt phân biệt. Thì vì cái tâm bớt phân biệt đó, tự động á, cái mà quý vị có cái lời nó lớn hơn nữa, và cái tiếng tâm nó còn thơm hơn nữa, và cái khen nó còn khen nức nở hơn nữa, và cái sung sướng nó còn sung sướng hơn nhiều nữa, hơn nhiều, many times. Bớt phân biệt, stop discriminating. Okay, take care of all these problems. Bớt phân biệt, giải quyết hết tất cả những vấn đề. Alright? Có ai muốn có any comments? Any suggestions? Okay, and we stop here tonight. Thank you. Tomorrow we do 24.